Chào các bạn, có hai món xôi của tuổi thơ mà ai là người Hà Nội đều không thể quên được, đó là xôi lúa và xôi xéo. Xôi lúa, xôi xéo của người Hà Nội là những món xôi vàng óng phủ những lát đỗ mỏng mịn, có hành giòn và mỡ nước béo ngậy, gói trong những tàu lá sen tươi thơm phức. Trong hai món xôi này thì xôi lúa rất đặc biệt bởi thành phần chủ yếu là ngô chiếm đến 70%, chỉ có độ khoảng 30% là gạo nếp. Xôi này thường ăn nguội cho nên vào mùa hè ăn lại càng hợp, để tủ lạnh ăn rất là mát. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cách làm xôi lúa thật đơn giản, nấu bằng nồi cơm điện. Các bạn hãy vào bếp làm cùng với mình nhé. Làm bằng ngô tươi thì chúng ta hãy mua những bắp ngô non vừa phải để chúng thật mềm và dẻo. Và việc đầu tiên là hãy ngâm 3 lạng đỗ. Chỉ cần ngâm độ 15-20 phút là nó đã mềm và mình đem nấu như là nấu cơm. Cho xâm xấp nước và một chút muối. Để những lát đỗ cắt ra nó được mỏng và mịn thì chúng ta sẽ nấu như thế này, nó sẽ hơi nát chứ nó không bị khô như là đồ. Bước tiếp theo, mình lấy dao cậy một đường trống ở giữa bắp ngô rồi dùng tay để tẽ hạt ngô ra. Đây là ngô nếp mà người Việt Nam mình mang giống từ Việt Nam sang đây trồng và bán ở trong chợ Việt Nam ở đây. Những bắp ngô này to hơn cả những bắp ngô ngọt bình thường ở bên này các bạn. Họ bán khoảng 35.000 Việt Nam đồng một bắp. 5 bắp ngô mình đã tẽ ra được hơn 1 cân ngô hạt. Mình tận dụng lõi ngô luộc cho nó ngọt, xong rồi mình vớt ra mình đổ hạt ngô vào để luộc. 1 cân ngô thì chỉ cho 3 lạng gạo thôi các bạn ạ. Khác với tất cả các loại xôi khác, thành phần chính đều là gạo nếp, nhưng ở xôi lúa thì gạo nếp chỉ để điểm vào thôi. Mình cho 1 thìa cà phê muối vào gạo và lấy luôn nước luộc ngô nấu để cho ngọt và không bị mất chất. Với 3 lạng gạo thì mình cho 3 muôi nước là vừa các bạn ạ. Ngô non thì các bạn luộc vừa phải, còn ngô già thì các bạn phải luộc thật là dừ để ăn nó không bị khó tiêu. Những người bán xôi là họ phải dùng ngô khô, họ ninh với nước vôi trong để cho nó thật dừ, để nó bong hết cái vỏ ngô ra ấy. Ngô này thì nó cũng non vừa phải, nó không già lắm. Mình để ngô lên trên, khi nào gạo nó hút đủ nước, nó cạn rồi thì mình sẽ đảo lẫn ngô cùng với gạo. Và đúng lúc này thì đỗ cũng vừa chín. Chỉ cần hơi miết một chút là nó mềm ngay, không cần phải giã đâu các bạn. Mình sẽ lấy một ít để riêng ra không nắm, để chốc nữa trộn vào xôi cho nó tơi. Còn lại thì mình sẽ nghiền mịn và nắm thành một nắm to. Cũng chờ độ dăm 10 phút để cho nó nguội rồi, nhưng mà nó vẫn còn đang rất là nóng. Đỗ rất là mịn các bạn nhé. Thế nhưng mà nó chỉ nát vừa như thế này thôi, nếu mà nát nữa thì thái ra nó sẽ bị bết. Bây giờ thì gạo đã cạn nước và mình đảo ngô lên cho lẫn vào với xôi. Đậy vung vào và lại bật thêm lần nữa để cho nó có nhiều hơi hơn. Bây giờ đến bước phi hành, mình sẽ lấy một chục củ hành ta và thái mỏng. Nếu mà dùng hành tây thì chọn củ nhỏ, nó cũng nhanh giòn lắm. Cho nhiều dầu vào, khi dầu sôi thì thả hành vào. Khi hành hơi ngả vàng một tí thì nó rất là nhanh cháy. Lúc này các bạn nhấc xoong ra khỏi bếp và vớt ngay hành ra, không nó cháy. Như thế này là vừa độ này, rất là giòn và thơm lắm. Lúc này xôi đã chín, màu xôi vàng nhạt giống như là màu của những chú gà con. Ngon không này các bạn? Hạt xôi dẻo vừa và rất là thơm mùi ngô. Mình sẽ xới xôi ra 2 cái bát và để cho nó thật nguội, sau đó sẽ cho đỗ vào. Rất là dẻo ngon, chỉ có một tí cháy thôi các bạn ạ. Có mỗi từng này cháy thế này. Bây giờ khi xôi đã thật là nguội rồi, không còn tí hơi nào ấy, thì mình sẽ trộn đỗ vào. Trộn vào cho xôi nó hơi tơi tơi một chút. Và bây giờ công đoạn cuối cùng là mình sẽ thái những lát đỗ mỏng mịn này phủ lên trên. Hãy dùng dao thật sắc để thái cho thật mỏng. Xôi lúa và xôi xéo mà không có những lát đỗ thật mỏng như thế này thì cũng giảm đi độ 60-70% sự hấp dẫn đó các bạn ạ. Chúng ta dưới cái mỡ đã phi hành lúc nãy lên. Và hành phi giòn xào xạo rắc ở trên cùng, hoàn thành món xôi lúa.
Món xôi lúa nấu bằng ngô nếp, dẻo, thơm, bùi, ngon lắm các bạn ạ. Và các bạn thấy đấy, cách làm thật là đơn giản, thật là dễ phải không các bạn? Có thể dùng ngô nếp tươi, ngô nếp đóng đá hoặc là ngô nếp khô cũng đều được. Nấu với ngô nếp thì nó dẻo nhưng mà nó không được ngọt như là ngô ngọt. Và đây là một hôm mình nấu xôi lúa bằng ngô ngọt. Các bạn hãy thử nấu hai loại ngô và phát biểu xem loại nào ngon hơn nhé.